Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kênh Phật Pháp Giác Ngộ mến chào quý cô bác anh chị em hữu duyên. Bạn có bao giờ cảm thấy mình thật khác biệt giữa thế giới đầy rẫy những toan tính này không? Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao trái tim mình lại dễ rung động, dễ xót thương và đôi khi lại chọn nhận phần thiệt thòi về mình, trong khi người khác đang mải mê tranh giành? Đừng tự trách mình khờ khạo, cũng đừng để nỗi cô đơn lấn át, bởi vì có thể bạn chính là một trong những linh hồn đặc biệt đã được vũ trụ và chư Phật chọn lựa để gửi gắm sứ mệnh lan tỏa ánh sáng. Những dấu hiệu mà bạn đang sở hữu không phải là sự yếu đuối, mà là mật mã của một tâm hồn đã thức tỉnh, một trái tim mang hạt giống từ bi của bậc thánh hiền. Hôm nay, hãy cùng Phật Pháp Giác Ngộ đi sâu vào 11 dấu hiệu nhận biết một người được chọn. Nếu bạn sở hữu dù chỉ một nửa trong số này, xin chúc mừng, bạn đang đi đúng trên con đường tích lũy phước báu và tìm về bến bờ bình an đích thực. Hãy tĩnh lặng, lắng nghe thật sâu, vì có thể hôm nay bạn sẽ tìm thấy câu trả lời cho chính cuộc đời mình. Dấu hiệu một, tính hay thương người, thấy người khổ là giúp đỡ. Tâm từ bi, hơi ấm giữa nhân gian. Trong hành trình nhân sinh đầy biến động, có những người sinh ra đã mang trong mình một trái tim mềm yếu trước nỗi đau của đồng loại. Đó không phải là sự yếu đuối, mà là một món quà tâm linh quý giá. Tính hay thương người, sẵn lòng chìa tay giúp đỡ khi thấy kẻ khổ hạn, không đơn thuần là một hành động từ thiện bộc phát, mà nó xuất phát từ sợi dây kết nối vô hình giữa các linh hồn. Khi bạn nhìn thấy một người lạ đang cơ nhở, trái tim bạn không chỉ cảm thấy thương hại, mà nó rung động theo cùng một tần số với nỗi đau của họ. Đó chính là sự đồng cảm sâu sắc, khả năng đặt mình vào vị trí của người khác để thấu hiểu và sẻ chia. Người có tâm tính này thường không toan tính thiệt hơn. Họ giúp người như một bản năng tự nhiên, giống như hơi thở hay nhịp đập của con tim. Họ không đợi đến khi giàu có mới cho đi, bởi họ hiểu rằng sự giúp đỡ đôi khi chỉ là một bát cơm ấm lúc đói lòng, một lời hỏi han chân thành lúc tuyệt vọng, hay một cái nắm tay dịu qua đoạn đường gập ghềnh. Việc thấy người khổ mà ra tay giúp đỡ chính là cách họ nuôi dưỡng linh hồn mình, giúp họ cảm thấy cuộc đời này vẫn còn nguyên giá trị và ý nghĩa. Những người được chọn mang phẩm chất này thường sở hữu một đôi mắt biết nhìn sâu vào những góc khuất của xã hội. Họ không thờ ơ trước những tiếng khóc thầm, không quay lưng trước những mảnh đời bất hạnh. Lòng thương người ấy giống như một ngọn nến, tuy nhỏ bé nhưng có khả năng thắp sáng cả một căn phòng tối. Nó có sức mạnh cảm hóa, lan tỏa và nhắc nhở những người xung quanh về tình người, về sự tử tế vốn dĩ luôn tồn tại. Khi bạn chọn giúp đỡ người khác, thực chất bạn đang gieo một hạt giống lành vào mảnh đất cuộc đời, và chính hạt giống ấy sẽ nở hoa, mang lại sự bình an sâu thẳm trong tâm hồn bạn. Đó là một vòng lặp của sự tử tế, nơi người cho đi nhận lại được sự thanh thản, còn người nhận lại có thêm niềm tin để bước tiếp. Kể quý vị nghe câu chuyện Bát cháo đêm mưa và phép màu của lòng tốt. Ở một góc phố cũ kỹ, có một người phụ nữ tên Nhã, người vốn nổi tiếng trong vùng là hay lo chuyện bao đồng. Một đêm mưa tầm tã, khi mọi người đã yên giấc trong chăn ấm nệm êm, Nhã trằn trọc không ngủ được vì tiếng gió rít qua khe cửa. Cô chợt nhớ đến cụ già nhặt ve chai thường nằm ngủ dưới hiên cửa hàng tạp hóa đầu ngõ. Chẳng suy nghĩ nhiều, Nhã bật dậy, nấu một nồi cháo hành nóng hổi, thêm chút thịt bằm và tiêu thơm phức, rồi mặc áo mưa lội bộ ra đường trong màn đêm mù mịt. Đúng như cô dự đoán, cụ già đang co quắp trong bộ quần áo mỏng dính, ướt sũng vì nước mưa tạt vào. Nhìn dáng vẻ run rẩy của cụ, nước mắt Nhã trực trào ra. Cô nhẹ nhàng ngồi xuống, đỡ cụ dậy và đưa bát cháo còn nghi ngút khói. "Cụ ơi, cụ ăn chút cho ấm người, rồi con đưa cụ về nhà, con trú tạm đêm nay nhé." Cụ già nhìn cô bằng đôi mắt mờ đục, run run bưng lấy bát cháo. Từng thìa cháo nóng như mang theo cả sinh mệnh truyền vào cơ thể đang kiệt sức của cụ. Cụ không nói được lời nào, chỉ có giọt nước mắt lăn dài trên gò má nhăn nheo, hòa cùng nước mưa lạnh lẽo. Sau đêm đó, Nhã vận động bạn bè trong khu phố quyên góp, dựng cho cụ một gian lều nhỏ và giúp cụ tìm một công việc nhẹ nhàng hơn. Nhiều người bảo cô viển vông, tự mang gánh nặng vào mình, nhưng Nhã chỉ mỉm cười lặng lẽ. Cô biết rằng nếu đêm đó cô không bước ra khỏi nhà, có lẽ cụ đã không qua khỏi cơn bạo bệnh.
Vài tháng sau, một sự việc bất ngờ xảy ra. Nhã gặp khó khăn trong công việc và gần như rơi vào bế tắc tài chính. Chính lúc đó, một người lạ mặt đã tìm đến hỗ trợ cô một khoản vốn lớn để vực dậy cửa hàng nhỏ. Người đó chính là con trai thất lạc nhiều năm của cụ già nhặt ve chai năm ấy. Anh ta đã tìm thấy cha mình nhờ sự giúp đỡ của Nhã và muốn trả ơn người đã cứu mạng cha mình. Câu chuyện của Nhã minh chứng một điều: khi bạn giúp đỡ người khác bằng tất cả sự chân thành, vũ trụ sẽ luôn có cách để bù đắp và bảo vệ bạn. Lòng tốt không bao giờ bị lãng quên, nó chỉ đang đợi thời điểm để quay trở về sưởi ấm chính chủ nhân của nó. Dấu hiệu 2. Có những người trực giác nhạy cảm hay rơi nước mắt nếu thấy những mảnh đời khổ. Trực giác không phải là một suy luận logic, nó là một dạng ngôn ngữ của linh hồn mà không phải ai cũng may mắn sở hữu. Đối với bạn, trực giác nhạy cảm giống như một chiếc anten siêu nhỏ, có thể bắt được những tần số đau thương, mệt mỏi hay bế tắc của người khác, ngay cả khi họ chưa thốt ra lời. Đây là dấu hiệu rõ rệt của một tâm hồn đã trải qua nhiều tầng bậc tiến hóa, nơi sự thấu cảm đạt đến mức độ hòa quyện, làm một với đối phương. Khi bạn nhìn thấy một mảnh đời khốn khó, một cụ già đơn độc bên lề đường, hay một đứa trẻ lấm lem, ánh mắt ngây thơ đầy lo sợ, trái tim bạn thắt lại một cách tự nhiên. Giọt nước mắt rơi xuống không phải vì bạn yếu đuối, mà đó là sự thanh tẩy của lòng trắc ẩn. Nước mắt trong trường hợp này chính là dòng chảy của sự kết nối. Bạn khóc vì bạn cảm nhận được nỗi đau của họ như chính nỗi đau của mình. Thế giới này thường dạy con người ta phải trở nên gai góc, lạnh lùng để tự bảo vệ mình, nhưng người được chọn lại chọn cách giữ cho trái tim mình luôn mềm mại. Sự nhạy cảm này cho phép bạn nhìn thấu qua những lớp mặt nạ xã hội. Bạn không chỉ nhìn thấy một người nghèo khổ, bạn nhìn thấy cả một nỗi cô đơn tận cùng. Bạn không chỉ nhìn thấy một tai nạn, bạn nhìn thấy sự mong manh của kiếp người. Chính sự nhạy cảm này đôi khi khiến bạn cảm thấy mệt mỏi vì phải gánh vác quá nhiều cảm xúc của thế gian. Tuy nhiên, đó cũng chính là kim chỉ nam giúp bạn đi đúng hướng trên con đường thiện nguyện và tu tập. Trực giác mách bảo bạn nơi nào cần sự giúp đỡ, ai đang cần một lời an ủi chân thành. Những giọt nước mắt ấy là minh chứng cho việc tâm thức của bạn đang hướng về ánh sáng, về sự cứu khổ cứu nạn. Nó là một loại năng lượng thuần khiết, có khả năng xoa dịu những linh hồn đang rạn nứt. Khi bạn khóc cho nỗi đau của nhân gian, bạn đang thực hiện một nghi thức chữa lành thầm lặng, nhắc nhở rằng lòng nhân ái vẫn luôn hiện hữu giữa cõi tạm đầy biến động này. Gửi quý vị nghe câu chuyện Tiếng khóc dưới hiên chùa. Lan là một cô gái có trực giác lạ lùng. Có những ngày, dù trời đang nắng đẹp, cô bỗng cảm thấy lòng nặng trĩu, một nỗi buồn vô cớ. Để rồi y như rằng, sau đó cô sẽ bắt gặp một sự việc thương tâm cần đến sự giúp đỡ. Một buổi chiều muộn, khi đang đi trên con đường tấp nập để về nhà, Lan bỗng cảm thấy một luồng điện xẹt qua tim. Một cảm giác thắt lại khiến cô phải dừng xe bên cổng một ngôi chùa nhỏ. Không hiểu sao, đôi chân cô tự dẫn bước vào bên trong, dù lúc ấy chùa đã vắng bóng khách hành hương. Dưới gốc một cây bồ đề già, Lan thấy một người đàn bà gầy gò, quần áo sờn cũ, đang ngồi gục đầu vào gối, đôi vai rung lên bần bật nhưng không phát ra tiếng động. Trực giác của Lan mách bảo đây là một nỗi đau không thể thốt thành lời. Không một câu hỏi han xã giao, Lan lẳng lặng ngồi xuống cạnh người đàn bà ấy. Nhìn đôi bàn tay chai sạn đầy vết nứt nẻ của bà, nước mắt Lan bỗng dưng lã chả rơi xuống. Cô khóc nức nở như chính mình là người đang gặp họa lớn. Người đàn bà kinh ngạc ngẩng đầu lên, nhìn cô gái trẻ lạ mặt đang khóc cho nỗi khổ của mình. Sự đồng cảm không lời ấy đã phá vỡ bức tường ngăn cách. Bà òa khóc theo và bắt đầu kể về đứa con trai đang nằm viện chờ phẫu thuật mà bà không còn một đồng dính túi. Bà định vào chùa để tìm một sự giải thoát tiêu cực vì quá tuyệt vọng. Nhưng giọt nước mắt của Lan đã níu bà lại. Bà bảo rằng tôi cứ ngỡ cả thế giới này đã quay lưng với mẹ con tôi, nhưng thấy cô khóc vì tôi thấy mình không còn cô độc nữa. Lan đã dùng toàn bộ số tiền tiết kiệm của mình và kêu gọi bạn bè giúp đỡ người đàn bà ấy. Ca phẫu thuật thành công, đứa trẻ được cứu sống. Sau này, người đàn bà ấy thường nhắc lại rằng chính những giọt nước mắt của Lan đêm đó đã cứu mạng cả hai mẹ con bà. Đối với Lan,
Cô hiểu rằng trực giác và sự đa sầu đa cảm của mình không phải là gánh nặng mà là một sứ mệnh. Cô được ban cho khả năng khóc hộ người khác để họ thấy rằng giữa đời này vẫn còn có người thấu hiểu và sẻ chia. Những giọt nước mắt ấy tuy không có hình dáng nhưng lại có sức mạnh chữa lành hơn ngàn vạn lời hoa mỹ. Dấu hiệu ba quý vị có dễ tha thứ cho những ai đã từng làm tổn thương mình. Sự tha thứ không phải là hành động của kẻ yếu mà là biểu hiện của một linh hồn đã chạm đến ngưỡng cửa của sự giác ngộ. Trong thế giới đầy rẫy những va chạm và tổn thương, việc bạn có thể mỉm cười và buông bỏ những oán hận khi có ai đó làm mình đau lòng là một minh chứng cho nội lực thâm hậu. Khi bạn chọn tha thứ, không phải vì lỗi lầm của đối phương là đúng, mà vì bạn hiểu rằng việc ôm giữ lòng hận thù giống như việc bạn tự uống thuốc độc nhưng lại mong người khác chết. Tâm hồn bạn vốn dĩ là một hồ nước trong vắt. Bạn không muốn vì một viên đá của sự ích kỷ hay ác ý từ người khác mà làm cho mặt hồ ấy trở nên đục ngầu suốt đời. Người được chọn với trái tim bao dung thường nhìn thấu được nguyên nhân đằng sau những hành vi sai trái của người khác. Bạn hiểu rằng ai đó làm tổn thương bạn thường là vì chính họ cũng đang mang trong mình những vết thương chưa được chữa lành. Sự thấu cảm này giúp bạn chuyển hóa cơn giận thành lòng thương xót. Bạn dễ dàng bỏ qua, không phải vì bạn mau quên, mà vì bạn chọn sự bình yên trong tâm trí thay vì chiến thắng trong một cuộc tranh cãi. Sự tha thứ của bạn chính là một món quà không chỉ dành cho người được tha thứ, mà còn là sự giải thoát cho chính bản thân mình khỏi xiềng xích của quá khứ. Chính năng lượng bao dung này tạo nên một sức mạnh cảm hóa vô hình, khiến những người xung quanh cảm thấy hổ thẹn và tự nhìn nhận lại bản thân họ. Sức mạnh ấy không chỉ nằm ở lý thuyết mà nó hiển hiện sống động qua những biến cố nghiệt ngã nhất của đời người, nơi mà sự tha thứ trở thành chiếc chìa khóa duy nhất để mở cửa trái tim đang khép chặt. Như câu chuyện của ông Nam, một người thợ mộc hiền lành trong xóm nhỏ. Một ngày nọ, số tiền ông tích góp cả đời để chuẩn bị dưỡng già đã bị một thanh niên cùng xóm lấy trộm để bài bạc. Khi công an tìm ra và bắt giữ cậu thanh niên ấy, cả xóm đều phẫn nộ, yêu cầu phải trừng trị thích đáng. Thế nhưng, trái với sự mong đợi của mọi người, ông Nam lại lặng lẽ đến đồn cảnh sát để xin bãi nài. Ông nhìn cậu thanh niên đang cúi gằm mặt vì xấu hổ, khẽ nói: "Chú không hận con, chú chỉ buồn vì con đã đánh mất danh dự của mình vì những đồng tiền không sạch sẽ. Hãy coi như chú cho con mượn số tiền đó để làm lại cuộc đời, đừng để cha mẹ con phải khóc thêm nữa." Hành động của ông Nam khiến tất cả đều ngỡ ngàng, thậm chí có người còn bảo ông gàn dở. Nhưng ông chỉ điềm nhiên mỉm cười, bởi ông biết rằng nếu ông tống cậu ta vào tù, xã hội sẽ có thêm một mầm móng oán hận. Nhưng nếu ông tha thứ, thế giới có thể sẽ có thêm một con người lương thiện. Nhiều năm sau, cậu thanh niên ấy trở về, giờ đã là một doanh nhân thành đạt. Anh tìm gặp ông Nam, quỳ xuống tạ ơn và dành một phần tài sản của mình để cùng ông xây dựng một ngôi nhà tình thương cho trẻ em nghèo. Anh thú nhận rằng suốt những năm tháng bôn ba, chính nụ cười tha thứ của ông Nam ngày ấy là động lực duy nhất giúp anh vượt qua những cám dỗ và tội lỗi. Sự tha thứ, khi được trao đi đúng lúc bằng một trái tim không vụ lợi, có khả năng hồi sinh một linh hồn đã mục nát và biến nỗi đau thành một đóa hoa thơm ngát cho cuộc đời. Dấu hiệu 4 trong công việc thích giúp đỡ mọi người: hãy nhận phần thiệt thòi về mình. Giữa một thế giới công việc luôn đề cao sự cạnh tranh, nơi người ta thường dạy nhau phải khôn ngoan để tiến thân, phải biết tranh giành để không bị tụt hậu, thì sự hiện diện của bạn giống như một khoảng lặng bình yên và tử tế. Bạn bước vào văn phòng hay công xưởng không phải với tâm thế của một đấu sĩ, mà với trái tim của một người phụ giúp thầm lặng. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao mình lại sẵn lòng thức muộn hơn một chút để hoàn thành nốt phần việc của đồng nghiệp đang gặp khó khăn? Hay tại sao bạn lại mỉm cười nhận lỗi về mình khi một dự án chung gặp trục trặc, dù lỗi đó chẳng hoàn toàn do bạn? Đó không phải là vì bạn khờ khạo, mà bởi vì trong sâu thẳm, bạn coi trọng tình người và sự hòa hợp hơn là những tấm bằng khen hay sự tung hô phù phiếm. Bạn hiểu rằng sự thiệt thòi về vật chất hay danh tiếng trước mắt chỉ là chuyện nhỏ, nhưng nếu vì tranh giành mà làm tổn thương nhau thì cái giá phải trả là quá lớn. Khi bạn chọn nhận phần khó,
phần khổ về mình, bạn đang tỏa ra một nguồn năng lượng ấm áp, hóa giải mọi sự căng thẳng và đố kỵ trong môi trường làm việc. Sự hy sinh thầm lặng ấy chính là sợi dây vô hình gắn kết mọi người lại với nhau. Bạn không cần sự công nhận, nhưng chính sự tận tụy và bao dung ấy đã tạo nên một uy tín vững chắc mà không chức danh nào có thể mua được. Bạn làm việc bằng cả trái tim, và chính tình yêu thương đó biến mỗi nhiệm vụ khô khan trở thành một hành động phụng sự cao cả, giúp cuộc đời này bớt đi những toan tính và thêm vào những niềm vui giản đơn. Chính cái tâm thế mình vì mọi người ấy đôi khi dẫn dắt chúng ta đến những ngã rẽ đầy bất ngờ, nơi sự thiệt thòi hôm nay lại hóa thành đóa hoa rực rỡ của ngày mai. Giống như câu chuyện của anh Thành, một kỹ sư lâu năm trong một tập đoàn lớn. Trong đợt cắt giảm nhân sự vì khủng hoảng kinh tế, mỗi phòng ban buộc phải chọn ra một người để cho thôi việc. Mọi người trong phòng bắt đầu xì xào, đổ lỗi và tìm cách phô diễn thành tích để giữ ghế. Riêng Thành, anh lặng lẽ nộp đơn xin nghỉ việc tình nguyện. Anh biết rằng đồng nghiệp của anh, một người cha trẻ đang gánh trên vai nợ ngân hàng và nuôi 2 con nhỏ, nếu mất việc lúc này sẽ là một thảm họa. Thành tự nhủ, mình độc thân, lại có chút vốn liếng, mình chịu thiệt một chút cũng không sao, còn gia đình cậu ấy thì không thể. Anh rời đi trong sự ngỡ ngàng của mọi người, không một lời giải thích hay kể công. Thế nhưng cánh cửa này đóng lại thì cánh cửa khác sẽ mở ra theo cách mà chúng ta không ngờ tới nhất. Vị giám đốc điều hành, người vốn đã quan sát sự tận tụy và cách sống của Thành bấy lâu nay, đã vô cùng xúc động trước quyết định của anh. Ông không để một nhân tài có nhân cách lớn như vậy rời đi. Thay vì cho Thành nghỉ việc, ông đã giới thiệu anh vào vị trí quản lý cho một dự án thiện nguyện mới của tập đoàn với mức đãi ngộ xứng đáng hơn. Hóa ra, khi bạn sẵn lòng nhận phần thiệt về mình để bảo vệ người khác, vũ trụ sẽ luôn có cách để bảo vệ bạn. Sự tử tế của Thành không chỉ cứu vãn một gia đình mà còn thay đổi cả văn hóa của tập đoàn đó, khiến mọi người hiểu rằng trong công việc, giá trị của một con người không nằm ở việc họ chiếm lĩnh được bao nhiêu, mà ở việc họ đã sẵn lòng hy sinh bao nhiêu để đồng đội mình được bình an. Dấu hiệu 5, đặc biệt những người được chọn thường rất yêu quý anh em và hay nhường nhịn. Trong một gia đình, thường sẽ có một người con mang trái tim rộng mênh mang, người luôn đứng sau những niềm vui của người khác và lặng lẽ mỉm cười khi thấy anh em mình hạnh phúc. Bạn chính là người như thế. Từ thuở bé cho đến lúc trưởng thành, dường như trong tâm khảm bạn luôn có một dòng chữ vô hình nhưng khắc cốt ghi tâm: cây xanh thì lá cũng xanh, cha mẹ hiền lành để đức cho con. Bạn yêu quý anh em không phải vì đó là bổn phận, mà vì bạn cảm nhận được sợi dây huyết thống thiêng liêng chảy trong huyết quản. Khi đứng trước một món quà đẹp, một cơ hội tốt hay thậm chí là một miếng ngon, phản xạ đầu tiên của bạn không phải là giữ lấy cho mình, mà là tự hỏi: anh mình đã có chưa? Em mình có thích cái này không? Sự nhường nhịn của bạn không phải vì bạn nhu nhược hay không có nhu cầu, mà vì bạn đặt tình thâm lên trên mọi giá trị vật chất. Bạn hiểu rằng nhà là nơi để yêu thương, chứ không phải nơi để phân bua ai đúng ai sai, ai phần nhiều ai phần ít. Đôi khi bạn chọn im lặng trước một lời trách móc vô lý từ người thân, chọn nhận phần làm việc nặng nhọc nhất trong những ngày giỗ chạp, lễ Tết, chỉ vì muốn gia đình luôn êm ấm, thuận hòa. Sự nhường nhịn ấy chính là chất keo gắn kết các thành viên, là ngọn lửa sưởi ấm nếp nhà giữa cuộc đời đầy rẫy những rạn nứt vì tranh giành tài sản hay quyền lợi. Với bạn, được nhìn thấy cha mẹ an lòng vì con cái thuận hòa chính là phần thưởng lớn lao nhất, vượt xa mọi hư vinh bên ngoài. Chính đức tính hy sinh thầm lặng ấy đã trở thành một bài học nhân cách sống động, thấm sâu vào lòng những người thân yêu, để rồi một ngày kia nó nở hoa thành một câu chuyện cảm động về sự đoàn viên. Ngày ấy, khi cha mẹ già yếu qua đời để lại mảnh vườn nhỏ ở quê, 2 người em của Minh đều muốn bán đi để lấy tiền trang trải cuộc sống riêng ở thành phố. Minh là anh cả, anh đã vất vả làm lụng cả đời để lo cho các em ăn học. Giờ đây, anh lại một lần nữa chọn cách nhường nhịn. Anh bảo các em, nếu các em cần, cứ lấy phần của anh mà chia nhau. Anh chỉ xin giữ lại gian nhà cũ để thờ tự cha mẹ. Mình cứ thế lặng lẽ ở lại quê nhà, chăm lo khói hương. Ai nhìn vào cũng bảo anh dại, anh thiệt thòi. Anh chỉ cười, vì với anh,
giữ được cái gốc của tổ tiên mới là điều quý giá nhất. Nhiều năm sau, khi các em của mình gặp thất bại trong kinh doanh, trắng tay và mệt mỏi với những bon chen nơi phố thị, họ mới sực nhớ về người anh lầm lũi nơi quê nhà. Khi họ trở về với vẻ mặt hốc hác và đầy mặc cảm, mình không một lời trách móc. Anh mở rộng vòng tay, nấu cho các em bữa cơm nóng hổi với rau trái trong vườn và nói: nhà vẫn ở đây, anh vẫn ở đây, mệt thì cứ tựa vào nhau mà sống. Lúc này, hai người em mới òa khóc nức nở. Họ nhận ra rằng suốt mấy mươi năm qua, sự nhường nhịn của anh không phải vì anh không biết giá trị của đồng tiền, mà vì anh muốn giữ lại một con đường lùi, một chốn bình yên cho các em trở về. Tình yêu thương của người anh đã cảm hóa được sự ích kỷ, biến mảnh vườn nhỏ thành tổ ấm che chở cho cả gia đình đi qua bão giông. Dấu hiệu 6, quý vị thân mến, một dấu hiệu tiếp theo là tính không thích hơn thua, sân si. Ai nói gì mặc họ thường chọn im lặng. Bạn đã bao giờ thấy mình đứng giữa một cuộc tranh cãi nảy lửa, nơi những lời cay nghiệt được tung ra như những mũi tên, nhưng lòng bạn lại tĩnh lặng như mặt hồ không gợn sóng? Đó là lúc bạn nhận ra mình đã bước qua khỏi ngưỡng cửa của sự tầm thường để chạm tới một cảnh giới cao hơn của tâm hồn. Bạn không chọn im lặng vì sợ hãi, cũng không chọn im lặng vì không có gì để nói, mà bạn im lặng vì hiểu rằng im lặng là câu trả lời cao quý nhất cho mọi sự công kích. Giữa dòng đời đầy sân si, nơi người ta sẵn sàng dùng mọi lời lẽ để hạ thấp nhau nhằm thỏa mãn cái tôi ích kỷ, việc bạn đứng ngoài vòng xoáy, đó là một minh chứng cho một nội tâm cực kỳ mạnh mẽ và bản lĩnh. Bạn biết rõ giá trị của mình không nằm trên đầu môi chớp lưỡi của người khác. Ai đó nói xấu bạn, đó là nghiệp của họ. Bạn phản ứng ra sao, đó mới là nghiệp của bạn. Thay vì mất thời gian để giải thích hay chứng minh mình đúng, bạn chọn cách mỉm cười và tiếp tục bước đi trên con đường của mình. Sự im lặng của bạn mang một sức mạnh cảm hóa kỳ diệu. Nó giống như một chiếc gương phản chiếu lại chính những sự xấu xí của đối phương, khiến họ phải tự nhìn lại mình. Bạn hiểu rằng cuộc đời này quá ngắn ngủi để dành cho những cuộc tranh giành vô nghĩa, và đỉnh cao nhất của trí tuệ chính là biết bao dung với những tâm hồn chưa kịp lớn, biết thấu thị cả những điều không cần nói ra. Chính cái tĩnh lặng đó không chỉ giúp bạn giữ được sự bình yên, mà đôi khi nó còn là ngọn hải đăng soi sáng cho những tâm hồn đang lạc lối trong bóng tối của sự sân hận. Câu chuyện về bác Lâm, một người nghệ nhân gốm già trong làng, là một minh chứng sống động cho tâm thế ấy. Có một người thợ trẻ trong làng vì ghen tị với tài năng của bác, nên thường xuyên đi rêu rao rằng bác Lâm dùng chiêu trò để lừa dối khách hàng, rằng tay nghề của bác đã lỗi thời. Trước những lời lẽ xúc phạm ấy, bác Lâm không hề đáp trả nửa lời. Bác cũng không tìm cách thanh minh với dân làng. Hằng ngày, bác vẫn lặng lẽ ngồi bên bàn xoay, tỉ mỉ nhào nặn từng khối đất, thổi hồn vào từng bình gốm với một sự tập trung tuyệt đối. Ai hỏi bác về những lời đồn, bác chỉ cười hiền: đất có tiếng nói của đất, gốm có linh hồn của gốm, ai hiểu thì sẽ thương. Thời gian trôi qua, những sản phẩm gốm của bác vẫn bền bỉ, tinh xảo và được khách hàng xa gần săn đón. Trong khi người thợ trẻ kia vì quá mải mê sân si mà tay nghề ngày càng sút kém, xưởng phim của anh ta dần vắng khách. Trong một lần tuyệt vọng, anh ta đã tìm đến bác Lâm để hỏi tại sao bác không tức giận. Bác Lâm nhẹ nhàng rót một tách trà, đẩy về phía anh ta và nói: nếu ai đó mang quà đến tặng con, nhưng con không nhận, thì món quà đó thuộc về ai? Người thợ trẻ sững sờ nhận ra suốt thời gian qua bác Lâm không hề nhận lấy món quà là những lời nhục mạ của anh, nên chính anh lại là người phải gánh chịu tất cả những oán hận ấy. Sự im lặng và lòng bao dung của bác đã giúp người thợ trẻ tỉnh ngộ. Anh ta cúi đầu xin lỗi và bắt đầu lại từ những bài học vỡ lòng về đạo đức làm nghề. Dấu hiệu 7. Quý vị thân mến, một dấu hiệu rất rõ. Trong mọi cuộc nói chuyện, bạn thường lắng nghe và chia sẻ để đối phương vui vẻ. Khi bạn đã học được cách im lặng trước những sân si của cuộc đời, sự im lặng ấy không còn là một khoảng trống vô nghĩa, mà nó trở thành một không gian bao dung để bạn đón nhận tâm tư của người khác. Có bao giờ bạn nhận ra rằng điều người ta cần nhất đôi khi không phải là một lời khuyên thông thái, mà chỉ đơn giản là một đôi tai biết lắng nghe và một trái tim biết đồng cảm? Bạn chính là người mang lại cảm giác an tâm đó. Trong mọi cuộc trò chuyện,
bạn không vội vã thể hiện bản thân hay tranh phần nói, mà bạn chọn cách lùi lại một bước, dùng sự hiện diện trọn vẹn của mình để lắng nghe từng nhịp đập cảm xúc phía sau lời nói của đối phương. Bạn lắng nghe không phải để đáp trả, mà lắng nghe để thấu hiểu. Ánh mắt ấm áp và những cái gật đầu nhẹ nhàng của bạn giống như một dòng suối mát lành tưới tẩm vào những tâm hồn đang khô héo vì cô đơn hay mệt mỏi. Bạn biết cách đặt những câu hỏi quan tâm đúng lúc, biết chia sẻ những câu chuyện khích lệ để xoa dịu nỗi đau và khơi gợi lại niềm vui trong lòng người đối diện. Với bạn, một cuộc trò chuyện thành công không phải là khi bạn thuyết phục được ai đó, mà là khi người ấy rời đi với một nụ cười nhẹ nhõm và cảm giác được trân trọng. Khả năng biến mình thành trạm sạc năng lượng cho người khác chính là một món quà vô giá, giúp bạn xây dựng những mối thâm tình sâu sắc và bền vững. Sự chân thành trong cách lắng nghe ấy đôi khi không chỉ mang lại niềm vui chốc lát, mà còn có thể cứu vãn cả một niềm tin đã vỡ vụn từ lâu. Trong một buổi họp lớp cũ, An gặp lại Bình, một người bạn cũ từng rất năng nổ, nhưng nay lại ngồi lặng lẽ một góc với vẻ mặt u sầu. Trong khi mọi người mải mê khoe khoang về chức vụ và sự giàu sang, An lặng lẽ tách khỏi đám đông, đến ngồi cạnh Bình. An không hỏi dạo này cậu làm gì, lương bao nhiêu, mà chỉ nhẹ nhàng nói, trong mắt cậu có vẻ mệt mỏi, cậu đã phải gánh vác nhiều lắm đúng không? Chỉ một câu nói ấy thôi, bức tường phòng thủ trong Bình sụp đổ. Anh bắt đầu trút hết những thất bại trong kinh doanh, sự cô đơn khi không ai hiểu mình. An ngồi đó im lặng lắng nghe suốt 2 tiếng đồng hồ, thỉnh thoảng chỉ khẽ đặt tay lên vai bạn như một lời an ủi. Cuối buổi, An chia sẻ một vài trải nghiệm về sự buông bỏ và niềm vui từ những điều giản dị mà chính An đã trải qua. Bình ngẩng đầu lên, đôi mắt đã có chút ánh sáng. Anh nói, cảm ơn cậu, tối nay mọi người chỉ cho tôi thấy tôi kém cỏi ra sao, nhưng cậu đã cho tôi thấy tôi vẫn còn giá trị để được lắng nghe. Một cuộc trò chuyện bình dị của An không chỉ giúp Bình tìm lại nụ cười, mà còn giúp anh có thêm dũng khí để bắt đầu lại. Đó chính là sức mạnh của người biết lắng nghe, người không dùng lời nói để áp đặt, mà dùng trái tim để hồi sinh niềm vui cho thế gian. Dấu hiệu 8. Quý vị thân mến, quý vị có không thích tụ tập chỗ đông người, không thích buôn chuyện bàn tán về người khác. Khi bạn đã hiểu được giá trị của những cuộc trò chuyện sâu sắc và chân thành, bạn sẽ tự khắc thấy mình không còn phù hợp với những ồn ào náo nhiệt vô nghĩa. Bạn không còn nhu cầu phải xuất hiện ở những đám đông ồn ào, nơi người ta gặp nhau chỉ để xã giao hay phô diễn những hào nhoáng bên ngoài. Đối với bạn, đám đông đôi khi lại là nơi cô đơn nhất, bởi ở đó thiếu đi sự kết nối của linh hồn. Thay vì dành thời gian cho những bữa tiệc tùng thâu đêm, bạn chọn cho mình một góc nhỏ bình yên, một cuốn sách hay, hoặc đơn giản là ngồi lặng yên nhìn ngắm cuộc đời trôi qua. Sự hướng nội này không phải là tách biệt xã hội, mà là cách bạn bảo vệ và nuôi dưỡng nguồn năng lượng thuần khiết bên trong mình. Đặc biệt, bạn có một sự dị ứng tự nhiên với việc buôn chuyện hay bàn tán về cuộc sống của người khác. Bạn hiểu rằng mỗi người đều có một ngọn núi riêng phải leo, một nỗi khổ riêng phải gánh vác, và chúng ta không có quyền phán xét khi chưa từng đi trên đôi giày của họ. Khi đứng trước một cuộc tán gẫu đầy rẫy những lời thêu dệt, nói xấu sau lưng, bạn thường chọn cách mỉm cười quay đi, hoặc im lặng từ chối tham gia. Bạn dùng thời gian đó để hoàn thiện bản thân, thay vì soi mói lỗi lầm của thiên hạ. Với bạn, lời nói ra phải mang tính xây dựng và yêu thương. Nếu không thể nói được lời tốt đẹp, bạn chọn sự im lặng thanh cao. Chính cốt cách này khiến bạn trở thành một người đáng tin cậy, một nơi mà bất cứ bí mật hay nỗi đau nào cũng được giữ kín và trân trọng. Chính nhờ việc giữ mình khỏi những thị phi ồn ào, bạn có được sự minh mẫn để nhận ra những giá trị đích thực mà những người mải mê bàn tán thường vô tình bỏ lỡ. Câu chuyện về chị Mai, một nhân viên văn phòng gương mẫu, là một ví dụ điển hình. Trong giờ nghỉ trưa, khi các đồng nghiệp thường tụ tập để bàn tán về chuyện ly hôn của một người chị trong công ty hay lỗi lầm của một nhân viên mới, Mai thường lặng lẽ ra ghế đá công viên ngồi dùng bữa hoặc nghe nhạc. Nhiều đồng nghiệp cho rằng chị kiêu kỳ, khó gần. Một ngày nọ, một người đồng nghiệp tên Lan, người vốn là trung tâm của các buổi buôn chuyện, gặp phải một sự cố lớn trong công việc và bị chính những người bạn tám chuyện hàng ngày quay lưng, thêu dệt thêm những tình tiết sai sự thật.
Trong lúc tuyệt vọng nhất, Lan tình cờ gặp Mai ở góc công viên. Khác với sự lo sợ của Lan rằng mình sẽ bị phán xét, Mai chỉ nhẹ nhàng mời Lan ngồi xuống và đưa cho cô một tách trà ấm. Mai không hỏi về sự cố, cũng không nhắc lại những lời đồn thổi. Chị chỉ nói, cuộc đời thi thoảng có bão để mình biết quý những ngày nắng, em cứ nghỉ ngơi đi. Sự im lặng, không phán xét của Mai lúc đó có giá trị hơn ngàn lời an ủi. Lan chợt nhận ra, những người hay cùng mình bàn tán về người khác cũng sẽ sẵn sàng bàn tán về mình khi mình ngã xuống. Chỉ có những người biết giữ mình khỏi đám đông thị phi như Mai mới là người thực sự có thể tựa vào. Từ đó, Lan rời bỏ những cuộc vui vô bổ để tìm về sự tĩnh lặng, nơi cô tìm thấy giá trị thực sự của bản thân mình. Sự lựa chọn rời xa những đám đông ồn ào không phải vì bạn kiêu kỳ, mà bởi tâm hồn bạn đã đạt đến một tầng nhận thức nơi sự tĩnh lặng mang lại sức mạnh lớn hơn ngàn lời nói phù phiếm. Có những lúc bạn đứng giữa một buổi tiệc xa hoa, tai nghe tiếng cười nói rộn rã, nhưng lòng lại dâng lên một nỗi buồn mênh mông, bởi bạn nhìn thấu những lớp mặt nạ giả tạo, những câu chuyện đãi bôi, không chút chân tình. Bạn khao khát những tâm hồn đồng điệu, khao khát những ánh mắt biết nói hơn là những lời bàn tán thị phi vô bổ. Việc bạn chọn lui về góc nhỏ của riêng mình, chọn bầu bạn với thiên nhiên hay những trang sách chính là cách bạn đang gạn đục khơi trong cho linh hồn mình. Bạn hiểu rằng năng lượng là có hạn và bạn thà tiêu tốn nó vào việc tự đối thoại với bản thân, còn hơn là để nó bị bào mòn bởi những luồng tư tưởng tiêu cực soi mói. Khi bạn từ chối tham gia vào một cuộc nói xấu sau lưng, đó chính là khoảnh khắc bạn thể hiện một nhân cách rực rỡ nhất. Trong một thế giới mà việc hạ bệ người khác đôi khi trở thành thú vui để khỏa lấp sự trống rỗng, thì sự im lặng của bạn chính là một sự phản kháng đầy kiêu hãnh. Bạn không cho phép đôi tay mình trở thành hố rác của những lời thêu dệt, không cho phép lưỡi mình trở thành vũ khí làm tổn thương những người vắng mặt. Bạn hiểu sâu sắc luật nhân quả, lỗi người dễ thấy, lỗi mình khó thay. Thay vì nhìn vào vết sẹo của người khác để phán xét, bạn dùng thời gian đó để nhìn lại những khuyết điểm của chính mình, để tu sửa và chuyển hóa. Sự im lặng thanh cao ấy không hề yếu đuối, nó là sự can đảm để bảo vệ chính nghĩa, bảo vệ phẩm giá của một người cư sĩ tại gia hoặc một người đang trên lộ trình giác ngộ. Chính nhờ sự tách biệt thông minh này, bạn dần xây dựng được một nội lực thâm hậu. Khi không còn bận tâm đến việc người khác nghĩ gì hay nói gì về mình, bạn trở nên tự do tuyệt đối. Sự minh mẫn của bạn không bị che mờ bởi những định kiến hay lời đồn thổi, giúp bạn nhìn người, nhìn đời bằng con mắt của tình thương và sự thấu suốt. Bạn trở thành một vùng an toàn cho những ai đang đau khổ, bởi họ biết rằng khi đến với bạn, những bí mật của họ sẽ được chôn vùi trong sự tử tế, và những nỗi đau của họ sẽ được xoa dịu bằng sự lắng nghe chân thành, chứ không phải bằng sự mổ xẻ, phán xét. Sống giữa bùn lầy của thị phi mà vẫn giữ được tâm ý vẹn tròn, đó chẳng phải là cốt cách của loài sen sao? Bạn đang tích lũy một loại phước báu vô hình nhưng cực kỳ to lớn, phước báu từ khẩu nghiệp trong sạch. Đừng sợ mình đơn độc, vì trên con đường thanh cao này, bạn luôn có sự đồng hành của chư Phật và Đại Bồ Tát. Hãy cứ tận hưởng sự tĩnh lặng ấy, hãy cứ trân trọng những phút giây được về với chính mình, vì chính trong sự đơn độc thanh khiết đó, bạn sẽ tìm thấy kho báu quý giá nhất của đời người, đó là sự tự tại và một lương tâm thanh thản đến lạ thường. Có bao giờ bạn cảm thấy mình như một kẻ lạ mặt giữa đám đông, dù đang ở giữa những người quen thuộc nhất? Đừng lo lắng, đó không phải là sự lạc lõng, mà là sự tỉnh thức. Khi tâm thức bạn đạt đến một tần số thanh sạch, bạn sẽ không còn chịu nổi sự rung động của những lời phán xét hay những câu chuyện rỗng tuếch. Bạn chọn lùi lại, không phải vì bạn sợ hãi xã hội, mà vì bạn quá yêu quý sự thuần khiết trong tâm hồn mình. Bạn hiểu rằng mỗi lời nói ra là một hạt giống gieo vào tâm thức. Nếu không thể nói được lời thêu dệt nên cái đẹp, tại sao lại phải góp lời vào những điều làm úa tàn đi phẩm giá của người khác? Sự im lặng của bạn giữa những cuộc vui ồn ào ấy thực chất là một lời tuyên ngôn mạnh mẽ về sự tự do. Bạn tự do khỏi nhu cầu phải được đám đông công nhận, tự do khỏi cái bẫy của sự so sánh và đố kỵ. Nhiều người có thể nói bạn lập dị, nói bạn xa lánh cuộc đời, nhưng chỉ có bạn mới biết cái giá trị của việc về với chính mình, nó thiêng liêng đến nhường nào.
Trong góc tối của sự tĩnh lặng, bạn nghe thấy tiếng lòng mình đang hát. Bạn thấy những vết thương lòng đang dần được chữa lành mà không cần bất kỳ một sự tung hô nào từ bên ngoài. Đó là lúc bạn nhận ra bình an thực sự không nằm ở những nơi náo nhiệt nhất, mà nằm ở chính khoảng trống giữa hai ý nghĩ, nơi bạn không còn bận lòng về chuyện đúng sai của thiên hạ. Bạn dùng thời gian mà người khác dùng để bàn tán, để đi sâu vào nội tâm, để tưới tẩm cho cây đại thụ của đức hạnh trong mình thêm vững chãi. Chính cái cốt cách gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn ấy đã biến bạn trở thành một điểm tựa tinh thần, một ngọn hải đăng thầm lặng cho những ai đang lạc lối trong cơn bão thị phi. Bạn biết không, sự im lặng không phán xét của bạn chính là một loại công đức cực kỳ thâm sâu. Khi bạn giữ cho tâm ý mình không gợn sóng trước những lời thêu dệt, bạn đang tạo ra một vùng năng lượng bảo vệ cho chính mình và những người xung quanh. Trong mắt chư Phật, hành động quay lưng lại với cái ác, cái xấu sau lưng người khác chính là sự tu tập chân chính nhất. Bạn không cần lên tiếng giáo điều, chính phong thái sống điềm nhiên, tự tại của bạn đã là một bài thuyết pháp sống động về nhân cách sống. Hãy cứ kiên định với lối sống ấy, hãy cứ trân trọng sự cô độc thanh cao của mình, vì giữa một thế gian đầy rẫy những âm thanh hỗn tạp, một tâm hồn biết tìm về sự tĩnh lặng chính là tâm hồn gần với đạo nhất. Hãy tự hào vì mình có khả năng ngồi yên một mình mà vẫn thấy đủ đầy, vì mình có thể mỉm cười quay đi trước những lời cám dỗ của thị phi. Bạn đang tích lũy một loại phước báu vô tận, một loại năng lượng thuần khiết sẽ dẫn dắt bạn đi qua mọi giông bão của kiếp người bằng một phong thái ung dung nhất. Đừng sợ bóng tối của sự đơn độc, vì trong chính sự tĩnh lặng tuyệt đối đó, ánh sáng giác ngộ sẽ bừng lên rực rỡ, giúp bạn nhận ra rằng bạn không hề cô đơn. Bạn đang hòa nhịp cùng hơi thở của vũ trụ, của lòng từ bi và của sự thật vĩnh hằng. Câu chuyện ngọn nến trong căn nhà gỗ. Ở một thị trấn nhỏ nọ, có hai người thợ kim hoàn cùng sống trên một con phố. Ông Thành là người quản giao, tiệm của ông luôn tấp nập những nhóm người tụ tập để vừa xem trang sức, vừa bàn tán đủ thứ chuyện trên đời. Ông Thành rất giỏi nắm bắt tin tức, từ chuyện nhà ai mới phá sản đến chuyện ai vừa có tư tình, ông đều biết rõ và kể lại bằng giọng điệu vô cùng ly kỳ. Người ta tìm đến ông không chỉ để mua vàng, mà còn để thỏa mãn sự tò mò về cuộc sống của người khác. Ngược lại, ông Tâm, người thợ ở cuối phố, lại vô cùng lặng lẽ. Tiệm của ông nhỏ, không có bàn ghế dư thừa cho khách ngồi nán lại buôn chuyện. Ông thường chọn cách im lặng mỉm cười khi ai đó định khơi gợi chuyện thị phi. Khi công việc kết thúc, ông Tâm thường đóng cửa tiệm sớm, lui về căn nhà gỗ nhỏ phía sau vườn để đọc sách hoặc chăm sóc mấy chậu lan rừng. Nhiều người trong phố bảo ông Tâm là kẻ lập dị, có vàng mà không biết cách phô trương. Thậm chí họ còn thêu dệt rằng ông là người khó tính, khinh người. Một ngày nọ, thị trấn xảy ra một vụ tai tiếng lớn liên quan đến một vị quan chức địa phương. Tiệm của ông Thành trở thành trung tâm tin tức. Những lời thêu dệt, những lời chửi bới và phán xét nổ ra không ngớt. Ông Thành mải mê cuốn mình vào những vòng xoáy đó. Ông dùng những lời lẽ cay nghiệt nhất để hạ bệ người khác, nhằm lấy lòng đám đông. Nhưng thật không may, những lời đồn thổi đó sau này được chứng minh là sai sự thật. Người vị quan kia bị hàm oan. Những người từng tham gia bàn tán đều rơi vào vòng lao lý vì tội nhục mạ người khác. Tiệm của ông Thành cũng vì thế mà tan hoang. Không ai còn dám tin tưởng một người chủ độc miệng. Trong lúc hỗn loạn đó, người ta thấy vị quan nọ lặng lẽ tìm đến tiệm của ông Tâm. Ông hỏi tại sao khi cả thị trấn chửi rủa tôi, ông lại không nói một lời. Ông Tâm nhẹ nhàng đặt chén trà xuống, bình thản đáp: tôi không biết đôi giày ngài đang đi có bao nhiêu viên sỏi, nên tôi không có quyền nói ngài bước đi không vững. Tôi chọn im lặng không phải vì vô tâm, mà vì tôi muốn giữ cho đôi tai mình được sạch để nghe tiếng búa đập trên đe, giữ cho đôi mắt mình được sáng để nhìn ra vẻ đẹp của những viên đá quý. Vị quan nọ xúc động. Sau khi được giải hàm oan, ông đã trao cho ông Tâm nhiệm vụ chế tác vương miện cho hoàng gia, một công việc đòi hỏi sự tin tưởng tuyệt đối vào nhân cách của người thợ. Trong khi ông Thành mất tất cả vì những lời phù phiếm, thì ông Tâm bằng sự im lặng thanh cao và lối sống không màng thị phi đã tích tụ được một niềm tin và phước báu vô hình mà không vàng bạc nào mua nổi. Kể quý vị thêm một câu chuyện cảm động mang tên
Tiến Vĩ Cầm trong hiệu sách cũ. Trong một con ngõ nhỏ và yên tĩnh của thành phố, có một hiệu sách cũ tên là Tỉnh. Chủ hiệu sách là ông Giáo, một người đàn ông trung niên lúc nào cũng mặc chiếc áo sơ mi sờn cổ, ánh mắt trầm ngâm và hiếm khi nói quá 3 câu với khách. Người dân trong ngõ vốn tính hay chuyện, họ thường tụ tập ở quán nước đầu ngõ để bàn tán về sự lập dị của ông. Họ nói ông bị vợ bỏ, nói ông làm ăn thất bát nên mới về đây sống lầm lũi, hay thậm chí có người còn theo dệt rằng ông đang che giấu một bí mật đen tối nào đó. Trước những lời tì tầm ấy, ông Giáo chưa bao giờ một lần ra mặt giải thích. Ông không xuất hiện trong các buổi trà dư tửu hậu, cũng chẳng bao giờ tham gia vào những cuộc tranh cãi đúng sai của hàng xóm. Mỗi sáng, ông lặng lẽ quét rác trước cửa hiệu, rồi dành cả ngày để tỉ mẩn dán lại từng trang sách rách. Buổi tối, khi phố phường lên đèn và tiếng bàn tán của đám đông thưa dần, người ta lại nghe thấy tiếng Vĩ Cầm da diết phát ra từ căn gác nhỏ của ông. Cho đến một ngày, xóm nhỏ xôn xao vì một cậu bé tên Nam, con trai của một gia đình nghèo trong ngõ, bị nghi ngờ lấy cắp một số tiền lớn của cửa hàng tạp hóa đầu ngõ. Đám đông bắt đầu tụ tập, người ta dùng những lời lẽ cay độc nhất để sỉ nhục Nam và cha mẹ cậu. Họ bảo nhà dột từ nóc, con nhà tông không giống lông cũng giống cánh. Cậu bé Nam chỉ biết đứng khóc nức nở, run rẩy trong sự phán xét tàn nhẫn của hàng trăm ánh mắt. Đúng lúc đó, ông Giáo bước ra từ hiệu sách. Ông không nói một lời nào với đám đông đang hừng hực khí thế phán xét kia. Ông lặng lẽ đi đến bên Nam, đặt bàn tay ấm áp lên đôi vai đang run rẩy của cậu bé, rồi mở một cuốn sổ ghi chép cũ kỹ. Trong đó, ông ghi lại từng ngày Nam đến hiệu sách của ông để làm thuê quét dọn, và mỗi lần nhận lương, cậu bé đều nhờ ông giữ hộ một phần để cuối năm mua thuốc cho bà nội. Số tiền trong cuốn sổ trùng khớp với số tiền bị mất, chứng minh rằng cậu bé có một khoản tiết kiệm riêng chính đáng. Hóa ra, Nam mang số tiền đó ra để mua thuốc cho bà thì bị hiểu lầm là lấy cắp. Đám đông bỗng chốc lặng phắt. Những người vừa mới lớn tiếng sỉ nhục cậu bé đều cúi đầu, lẳng lặng tản ra vì xấu hổ. Họ nhận ra bấy lâu nay họ đã dành quá nhiều thời gian để bàn tán về những điều họ không biết, trong khi người đàn ông lập dị mà họ vẫn hay nói xấu lại là người duy nhất thầm lặng quan tâm và bảo vệ sự thật. Sau sự việc đó, ông Giáo vẫn quay lại với hiệu sách Tỉnh của mình, vẫn từ chối những lời mời tụ tập, vẫn giữ sự im lặng thanh cao. Ông nói với Nam, thế gian này ồn ào vì người ta mãi nhìn vào lỗi lầm của nhau. Ta chọn im lặng không phải vì không biết, mà để giữ cho lòng mình đủ lặng để nghe được tiếng khóc của những người bị hàm oan. Thông điệp gửi gắm, sự tĩnh lặng và thói quen, không bàn tán về người khác của người được chọn, không phải là sự vô cảm. Đó là sự tích lũy nội lực để khi cần thiết, họ trở thành lá chắn vững chắc nhất bảo vệ những linh hồn yếu thế. Khi bạn không dùng miệng để gieo thị phi, bạn sẽ có đủ sức mạnh để gieo mầm hy vọng. Dấu hiệu chính người được chọn rất thích hòa mình vào với thiên nhiên, bảo vệ cây cỏ, yêu thương các loài động vật. Khi bạn không còn tìm thấy niềm vui trong những ồn ào phố thị hay những câu chuyện phím vô thưởng vô phạt, tâm hồn bạn tự khắc tìm về với nguồn cội sơ khai nhất, đó là thiên nhiên. Đối với bạn, mỗi nhành cây, ngọn cỏ hay tiếng chim hót buổi sớm không chỉ là cảnh vật, mà là những người bạn tri kỷ đang cùng bạn hít thở dưới một bầu trời. Bạn cảm nhận được sự sống mãnh liệt và thuần khiết trong từng chiếc lá xanh, thấy lòng mình dịu lại khi đứng trước một cánh đồng lộng gió hay dưới tán cây đại thụ già nua. Thiên nhiên đối với bạn là một ngôi đền linh thiêng, nơi bạn có thể trút bỏ mọi muộn phiền để được chữa lành và tái tạo năng lượng. Lòng yêu thương của bạn còn lan tỏa đến cả những loài động vật nhỏ bé. Bạn nhìn thấy trong đôi mắt của chúng một sự ngây thơ và tình cảm không điều kiện, điều mà đôi khi thật khó tìm thấy ở thế giới con người đầy toan tính. Bạn sẵn lòng dừng lại để cứu một chú kiến nhỏ đang đuối nước, hay chăm sóc một chú mèo hoang lạc lối bằng tất cả sự ân cần. Bạn hiểu rằng mọi sự sống trên hành tinh này đều bình đẳng và xứng đáng được tôn trọng. Việc bạn bảo vệ môi trường, nâng niu từng mầm xanh không phải là một phong trào, mà là một tiếng gọi từ trái tim, tiếng gọi của một người được chọn để bảo tồn vẻ đẹp của sự sống, giữ cho hành tinh này luôn xanh và tràn đầy tình thương.
Dính sợi dây liên kết vô hình với thiên nhiên ấy đã không ít lần tạo nên những điều kỳ diệu, minh chứng rằng khi ta yêu thương vạn vật sẽ bảo vệ ta theo cách riêng của chúng. Có một người đàn ông tên Trung, sau những năm tháng bôn ba mệt mỏi, anh quyết định về sống trong một căn chòi nhỏ bên bìa rừng. Thay vì khai phá đất đai để làm giàu, anh dành thời gian để trồng thêm cây xanh và cứu giúp những con thú nhỏ bị dính bẫy của thợ săn. Mọi người bảo anh là kẻ gàn dở, bỏ phí thanh xuân cho rừng rậm khô cằn. Thế nhưng anh Trung chưa bao giờ cảm thấy cô đơn. Anh coi những cây đại thụ là cha, những dòng suối là mẹ và muôn thú là anh em. Anh thuộc lòng từng lối đi, từng tiếng kêu của lũ chim rừng và luôn bảo vệ chúng khỏi sự tàn phá của con người. Một mùa mưa lớn, lũ quét bất ngờ đổ về trong đêm khi anh đang ngủ say. Trong lúc hiểm nguy nhất, anh bỗng bị đánh thức bởi tiếng kêu lạ lùng và dồn dập của một con chim ưng mà anh từng cứu sống năm ngoái. Nó bay lượn trên nóc chòi, kêu thét lên như muốn cảnh báo điều gì đó. Giật mình thức giấc, anh Trung kịp nhìn thấy dòng nước lũ đang cuồn cuộn đổ về từ phía thượng nguồn. Anh vội vã chạy lên mỏm đá cao nhất ngay trước khi căn chòi bị cuốn phôi. Đứng trên cao, anh lặng người nhìn dòng nước dữ, lòng thầm cảm ơn những người bạn nhỏ của rừng xanh. Thiên nhiên không biết nói lời hoa mỹ, nhưng luôn có cách che chở cho những ai biết sống hòa hợp và trân quý nó. Anh Trung hiểu rằng khi mình trao đi tình yêu cho cây cỏ, động vật, mình sẽ nhận lại được sự bảo bọc thiêng liêng từ mẹ trái đất. Dấu hiệu 10. Quý vị thân mến, khi đi chùa lễ Phật nhìn thấy hình Đức Phật, bạn có cảm thấy lòng bình an nhẹ nhõm và hoan hỷ? Sau khi đã đi qua những trải nghiệm của lòng trắc ẩn, sự bao dung và tình yêu dành cho vạn vật, bước chân bạn tự nhiên tìm về với những giá trị tâm linh nguồn cội. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao giữa bộn bề lo toan, chỉ cần bước qua cổng chùa, hít hà mùi hương trầm thoang thoảng, mọi gánh nặng trong lòng bỗng chốc tan biến? Đặc biệt khi đứng trước tôn tượng Đức Phật với gương mặt từ bi và nụ cười thoát tục, trái tim bạn không chỉ là sự cung kính mà là một cảm giác hoan hỷ lạ thường, như thể đứa con xa quê lâu ngày được trở về trong vòng tay của mẹ. Đó chính là sự tương ưng về năng lượng khi tần số của sự lương thiện trong bạn chạm được vào hào quang của sự giác ngộ. Cảm giác bình an ấy không đến từ việc cầu xin danh lợi hay tiền bạc, mà nó đến từ sự nhận diện bản thể. Nhìn vào hình ảnh Đức Phật, bạn không thấy một vị thần xa xôi, mà thấy một tấm gương phản chiếu chính Phật tính đang tiềm ẩn trong tâm mình. Sự nhẹ nhõm, đó là lúc cái tôi cá nhân nhỏ bé được hòa vào dòng chảy của lòng từ bi rộng lớn. Bạn thấy mình trở nên bao dung hơn với những khuyết điểm của bản thân và của người khác. Mỗi lần chiêm bái, bạn như được gột rửa những bụi bặm của tham, sân, si, để rồi khi rời khỏi cửa chùa, bạn mang theo một nguồn năng lượng tươi mới, một đôi mắt sáng suốt để nhìn cuộc đời bằng tâm thế thản nhiên và yêu thương hơn. Sự bình an ấy không chỉ dừng lại ở cảm xúc cá nhân, mà nó còn trở thành một sức mạnh tâm linh, có thể chuyển hóa cả những nghịch cảnh nghiệt ngã nhất. Câu chuyện kể về bà Lan, một người phụ nữ đã đi qua nhiều thăng trầm, mất mát của cuộc đời. Có thời điểm, bà rơi vào tuyệt vọng cùng cực khi mất đi người thân và đối mặt với bệnh tật. Tâm trí bà lúc nào cũng đầy rẫy những câu hỏi tại sao và sự oán trách số phận. Một ngày nọ, theo lời mời của một người bạn, bà tìm đến một ngôi chùa cổ nằm sâu trong núi. Khi bước vào chánh điện, giữa không gian tĩnh mịch và tiếng chuông chùa ngân vang, bà ngẩng đầu nhìn lên tượng Phật Bà Quan Âm đang mỉm cười hiền từ. Lạ thay, bà không quỳ xuống để than khóc hay cầu xin như mọi khi. Trong khoảnh khắc ấy, một luồng ánh sáng ấm áp như tràn ngập tâm trí bà, một cảm giác bình an chưa từng có khiến bà bất giác mỉm cười. Nước mắt cứ thế chảy tràn, nhưng là nước mắt của sự nhẹ nhõm. Bà nhận ra rằng mọi khổ đau đều do tâm mình thắt nút, và hình ảnh Đức Phật chính là lời nhắc nhở bà hãy buông bỏ để tự cứu lấy mình. Kể từ ngày đó, bà Lan thay đổi hoàn toàn. Bà sống lạc quan, dùng thời gian còn lại để làm việc thiện và chia sẻ sự bình an ấy cho những người cùng cảnh ngộ. Bà hiểu rằng khi tâm ta đủ tĩnh lặng để cảm nhận được sự hoan hỷ trước Phật Đại, thì dù thế gian có biến động đến đâu, trong lòng ta vẫn luôn có một tòa sen ngự trị. Dấu hiệu 11. Quý vị có thấy mình giàu cảm xúc, đa sầu, đa cảm,
hay suy nghĩ và trăn trở vì muốn làm việc gì cũng tốt hơn nữa không? Khi tâm hồn đã được tắm mát trong dòng suối của sự bình an và lòng từ bi, bạn lại trở về với thực tại bằng một trái tim nồng cháy hơn bao giờ hết. Có lẽ đặc điểm rõ nhất của một người mang sứ mệnh lan tỏa ánh sáng chính là sự đa sầu đa cảm và một nội tâm đầy ắp những suy tư. Bạn không bao giờ hài lòng với việc chỉ làm mọi thứ ở mức độ hời hợt hay vừa đủ. Mỗi việc bạn chạm tay vào, từ việc nhỏ như cắm một lọ hoa đến việc lớn như một dự án cuộc đời, bạn đều đặt cả tâm hồn mình vào đó. Bạn trăn trở, suy nghĩ đêm ngày không phải vì tham vọng danh tiếng, mà vì bạn luôn khao khát mang lại giá trị tốt đẹp nhất cho những người xung quanh. Sự giàu cảm xúc đôi khi khiến bạn dễ mũi lòng, dễ trăn trở trước những thiếu sót của bản thân hay nỗi đau của nhân thế. Nhưng chính những trăn trở ấy lại là động lực để bạn không ngừng hoàn thiện. Bạn hiểu rằng mình là một kênh dẫn của sự tử tế, và để kênh dẫn ấy luôn thông suốt, bạn phải liên tục tự gọt giũa chính mình. Những đêm thức trắng suy nghĩ về một giải pháp tốt hơn, những lo âu làm sao để giúp đỡ được nhiều người hơn, tất cả đều là những biểu hiện của một linh hồn đang tiến hóa mạnh mẽ. Bạn không sợ mệt, chỉ sợ mình chưa đủ tốt để làm vơi bớt nỗi khổ của cuộc đời. Chính sự cầu toàn mang tính nhân văn này tạo nên những kiệt tác của tình thương mà chỉ những ai thực sự tâm huyết mới có thể tạo ra. Chính nhờ sự trăn trở không ngừng nghỉ ấy, bạn không chỉ tạo ra những kết quả xuất sắc mà còn chạm đến trái tim của mọi người bằng sự chân thành tuyệt đối. Câu chuyện về cô giáo trẻ tên Minh là một minh chứng cho sự trăn trở thiêng liêng ấy. Minh được phân công về giảng dạy tại một điểm trường vùng cao đặc biệt khó khăn. Thay vì chỉ dạy hết tiết rồi về như bao người khác, đêm nào Minh cũng trăn trở bên ngọn đèn dầu. Cô lo lắng khi thấy học trò đi học với đôi chân trần trong mùa đông giá rét. Cô suy nghĩ làm sao để những bài giảng khô khan trở nên sinh động, để các em không bỏ học giữa chừng. Sự đa cảm khiến Minh nhiều lần rơi nước mắt khi đến thăm những gia đình học sinh nghèo hèn, và chính những giọt nước mắt đó biến thành hành động. Minh bắt đầu viết thư kêu gọi bạn bè tỉ mỉ thiết kế từng giáo án bằng hình ảnh, cắt dán sinh động. Thậm chí cô còn dành cả lương để mua sách vở cho các em. Có những đêm cô mất ngủ chỉ để nghĩ cách làm sao thuyết phục được một người cha cho con gái tiếp tục đến trường thay vì lấy chồng sớm. Nhiều người bảo cô sao phải khổ thế, cứ làm đúng bổn phận là được rồi. Nhưng Minh chỉ cười, em thấy mình vẫn chưa làm đủ, các em xứng đáng có một tương lai tốt hơn. Sau nhiều năm, điểm trường của Minh trở thành một điểm sáng. Không một em nhỏ nào bỏ học và nhiều em đã đỗ đạt vào đại học. Sự trăn trở của một trái tim giàu cảm xúc đã biến những điều không thể thành có thể. Minh nhận ra rằng khi bạn làm việc gì với tất cả sự trăn trở và yêu thương, bạn không chỉ hoàn thành công việc mà bạn đang kiến tạo nên những phép màu. Sự đa sầu đa cảm của bạn không phải là gánh nặng, mà là một loại năng lượng thuần khiết nhất của tình yêu. Có những đêm bạn nằm gác tay lên trán, tâm trí không ngừng quay cuồng với những câu hỏi: mình đã nói lời đó đủ nhẹ nhàng chưa? Liệu hành động của mình có vô tình làm ai tổn thương không? Bạn tự khắt khe với chính mình, không phải vì bạn cầu toàn đến mức cực đoan, mà vì bạn quá trân trọng cảm xúc của thế gian này. Bạn sợ rằng chỉ một chút sơ sẩy, một chút hời hợt của mình sẽ làm mất đi một cơ hội để sưởi ấm một tâm hồn khác. Cái sự lo xa, sự nghĩ nhiều ấy chính là minh chứng rõ nhất cho một linh hồn đã trưởng thành, một người luôn sống với trách nhiệm cao nhất trước lương tâm mình. Bạn thường cảm thấy mệt mỏi vì dường như mình đang mang cả thế giới trên vai, nhưng rồi chính bạn lại là người không thể làm ngơ trước một ánh mắt buồn hay một tiếng thở dài của người lạ. Sự trăn trở của bạn đi sâu vào từng chi tiết nhỏ nhất. Bạn chăm chút cho một bữa cơm, không chỉ để no lòng, mà để người ăn cảm nhận được sự ấm áp. Bạn làm một công việc không chỉ để hoàn thành, mà để kết quả đó thực sự mang lại lợi ích cho cộng đồng. Chính cái sự đào sâu vào cảm xúc ấy khiến mỗi việc bạn làm đều có hồn, đều mang một sức mạnh chữa lành vô hình. Khi bạn làm việc với tất cả sự trăn trở, bạn đang gieo vào đó những hạt giống của sự tử tế, để rồi mỗi kết quả bạn tạo ra không chỉ là một sản phẩm, mà là một kiệt tác của lòng nhân ái. Hãy nhớ rằng những giọt nước mắt thầm lặng hay những đêm mất ngủ vì muốn sống tốt hơn của bạn
chính là những viên gạch xây nên tòa tháp phước báu. Vũ trụ đã chọn bạn vì biết rằng bạn có đủ sự nhạy cảm để rung động trước nỗi đau và đủ sự kiên trì để biến nỗi đau đó thành hành động thiện lành. Bạn chính là hiện thân của sự cầu toàn nhân văn, người luôn khát khao gột rửa chính mình để trở thành tấm gương phản chiếu sự chân thiện mỹ. Sống một đời đa sầu đa cảm vốn dĩ đã là một sự hy sinh thầm lặng, nhưng chính nhờ những nhịp đập thổn thức ấy, bạn mới có thể chạm đến những tầng sâu nhất của hạnh phúc. Đó là khi thấy người khác vui lên nhờ sự chu đáo của mình, thấy cuộc đời sáng lên nhờ sự tận tâm của mình. Đừng bao giờ chối bỏ sự đa cảm ấy, bởi đó chính là con đường đưa bạn đến gần nhất với Phật tính, nơi tình thương không còn ranh giới và sự hoàn thiện bản thân trở thành một hành trình giác ngộ thiêng liêng. Hãy cứ trăn trở, hãy cứ suy nghĩ và hãy cứ yêu thương bằng tất cả trái tim mình, vì đó chính là cách bạn đang làm đẹp cho nhân gian này một cách rực rỡ nhất. Sự đa cảm ấy đôi khi khiến bạn thấy mình thật đơn độc giữa dòng đời hối hả. Có những lúc bạn cảm thấy kiệt sức vì trái tim mình quá nhạy cảm, quá dễ tổn thương trước những sự vô tâm hay bạo tàn của thế gian. Bạn trăn trở vì muốn làm tốt hơn, nhưng cuộc đời đôi khi lại đáp lại bằng những sự hoài nghi hoặc phủ nhận. Thế nhưng, bạn ơi, đừng vì thế mà thu mình lại trong lớp vỏ bọc lạnh lùng. Bởi lẽ, những rung động sâu sắc đó chính là ngôn ngữ mà vũ trụ dùng để trò chuyện với bạn. Khi bạn trăn trở về một việc chưa hoàn thiện, đó không phải là sự áp lực của thành tích, mà là tiếng gọi của lương tri đang thúc giục bạn vươn tới sự hoàn mỹ của tâm hồn. Bạn chính là người được chọn để chịu đau thay cho những trái tim đã chai sạn, để khóc thay cho những đôi mắt đã cạn khô tình người. Chính trong những giây phút bạn dốc cạn lòng mình ra để lo toan, để suy nghĩ cho lợi ích của người khác, bạn đang thực hiện một nghi lễ cúng dường cao quý nhất lên 10 phương chư Phật. Sự cầu toàn của bạn không nằm ở hình thức bên ngoài, mà nằm ở cái tâm tinh khiết đặt vào từng hành động nhỏ. Bạn không chỉ muốn làm tốt, mà bạn muốn mỗi việc mình làm phải chứa đựng một phần linh hồn, một phần tình yêu thương, để ai chạm vào cũng thấy ấm lòng. Sự trăn trở ấy chính là ngọn lửa thiêu đốt cháy những ích kỷ nhỏ nhen, giúp bạn lột xác sau mỗi biến cố để trở nên bao dung và sáng suốt hơn. Bạn không sợ mệt mỏi, không sợ thiệt thòi, vì bạn hiểu rằng khi mình trao đi sự chân thành tuyệt đối, mình đang nhận lại một sự bình an mà tiền bạc hay danh vọng không bao giờ mua nổi. Hãy cứ tiếp tục đa sầu đa cảm, cứ tiếp tục trăn trở và suy nghĩ, bởi đó chính là biểu hiện của một trí tuệ đang nở hoa. Những đêm trắng bạn thức để tìm cách giúp một người, những giọt nước mắt thầm lặng khi nhìn thấy mảnh đời bất hạnh, tất cả đều đã được trời xanh ghi dấu. Bạn không cần phải trở thành một ai đó phi thường, chính sự tận tâm và giàu cảm xúc của bạn đã là một điều phi thường giữa cõi tạm này rồi. Mỗi suy nghĩ hướng thiện của bạn là một luồng sáng quét đi bóng tối của sự vô cảm. Mỗi trăn trở muốn làm tốt hơn là một viên gạch xây nền ngôi nhà hạnh phúc cho nhân gian. Hãy tự hào vì mình có một trái tim biết đau, một tâm trí biết nghĩ và một linh hồn biết yêu thương vô điều kiện. Đó chính là tài sản lớn nhất, là phước báu sâu dày nhất mà bạn mang theo bên mình qua muôn vạn kiếp luân hồi. Khi bạn dừng lại để lắng nghe tiếng thở dài của người khác, khi bạn không đành lòng làm điều gì, đó chỉ vì sự hời hợt, là lúc bạn đang tỏa sáng rực rỡ nhất. Đừng sợ mình nghĩ quá nhiều, hãy sợ mình không còn cảm xúc, vì chừng nào bạn còn trăn trở, chừng đó tình yêu thương trong bạn còn sống mãi. Bạn chính là món quà mà Thượng Đế đã gửi xuống trần gian này để nhắc nhở chúng ta rằng giá trị thực sự của một con người không nằm ở những gì họ sở hữu, mà nằm ở độ sâu của những tâm tư họ dành cho cuộc đời này. Hãy cứ sống trọn vẹn với sự đa cảm ấy, vì đó là con đường ngắn nhất để bạn chạm vào trái tim của vạn vật và tìm thấy Phật tính trong chính hơi thở của mình. Lời kết: hành trình của người được chọn, tích lũy phước báu để hóa giải khổ đau. Nếu bạn nhận thấy mình có những dấu hiệu trên, hãy mỉm cười và đón nhận, bởi bạn đã được chọn để mang một sứ mệnh cao cả. Người được chọn không phải là người đứng trên cao để phán xét, mà là người được ban cho một trái tim đủ rộng lớn để bao dung, một đôi vai đủ vững chãi để chở che, và một tâm hồn đủ nhạy cảm để thấu hiểu những nỗi đau của nhân gian. Tất cả những đặc điểm ấy, từ sự đa sầu đa cảm đến lòng hay nhường nhịn,
đều là những công cụ quý giá để bạn hoàn thiện bản thân mình. Mỗi trải nghiệm, mỗi lần va vấp hay bị tổn thương, thực chất chỉ là những bài học để bạn rèn luyện sự kiên nhẫn và lòng từ bi, giúp bạn trở thành phiên bản tốt đẹp nhất của chính mình. Hãy hiểu rằng, việc bạn hiện hữu ở đây với tấm lòng thiện lương chính là để cho đi và giúp đỡ những người đang chìm trong khổ đau. Thế giới ngoài kia vẫn còn biết bao mảnh đời cơ nhở, biết bao linh hồn đang khao khát một ánh mắt thấu cảm hay một bàn tay dắt dìu. Khi bạn giúp đỡ người khác mà không mưu cầu tư lợi, bạn đang trực tiếp chuyển hóa năng lượng tiêu cực thành tình yêu thương thuần khiết. Đừng bao giờ sợ mình thiệt thòi bởi mỗi việc tốt bạn làm, dù chỉ là một lời an ủi chân thành hay một cái gật đầu khích lệ, đều là một hạt giống lành được gieo xuống mảnh đất tâm linh. Mỗi hành động tử tế ấy sẽ kết tinh thành một phần phước báu vô hình nhưng vô cùng mạnh mẽ. Phước báu không chỉ là sự may mắn hay tài lộc ở tương lai, mà chính là sự bình an nội tại ngay trong hiện tại. Khi bạn tích phước cho mình thông qua việc phụng sự chúng sinh, bạn đang tạo ra một lớp bảo vệ vững chắc, giúp bạn vượt qua mọi nghịch cảnh của cuộc đời. Hãy kiên trì trên con đường mình đã chọn, sống trọn vẹn với trái tim nhân hậu, vì khi bạn thắp lên ngọn nến cho người khác, chính con đường của bạn cũng sẽ ngập tràn ánh sáng. Hãy tin rằng khi bạn đủ tốt, cả vũ trụ sẽ hợp lực để giúp bạn hoàn thành tâm nguyện của mình. Những thử thách là bài học cần tốt nghiệp để gieo hạt giống yêu thương. Trên hành trình của một người được chọn, bạn sẽ không ít lần tự hỏi tại sao lòng mình thiện lương mà sóng gió cứ liên tiếp ập đến. Hãy hiểu rằng mỗi vận hạn, mỗi thử thách gập ghềnh xuất hiện trong đời không phải là sự trừng phạt của số phận, mà chính là những bài thi quan trọng để bạn tốt nghiệp khóa học của linh hồn. Nếu không có nghịch cảnh, làm sao ta biết được sức mạnh của sự kiên trì? Nếu không có nỗi đau, làm sao ta thấu hiểu tận cùng giọt nước mắt của người khác? Mỗi lần bạn bị vùi dập bởi bão giông là một lần bộ rễ của lòng trắc ẩn trong bạn được cắm sâu hơn vào lòng đất. Khi bạn học cách mỉm cười đi qua những oan ức, học cách bao dung với cả những người đã quay lưng với mình, đó là lúc bạn đã thực sự tốt nghiệp bài học về sự buông bỏ và tỉnh thức. Hãy coi những khó khăn là những nấc thang để bạn bước lên cao hơn trên con đường hoàn thiện nhân cách, biến những vết sẹo của quá khứ thành những huân chương của lòng quả cảm. Khi tâm hồn đã vững chãi sau những bài học khắc nghiệt, đó là lúc sứ mệnh thực sự của bạn bắt đầu. Hãy dùng chính đôi tay và trái tim đã từng đau đớn ấy để giúp đỡ nhiều người hơn nữa. Đừng giữ lại tình yêu thương cho riêng mình, bởi tình thương càng cho đi càng trở nên giàu có. Hãy trở thành người gieo hạt miệt mài, mang những hạt giống tốt của sự tử tế, lòng vị tha và niềm tin vào cuộc sống để gieo về muôn lối. Cho dù đó là vùng đất khô cằn của những tâm hồn đang tuyệt vọng, hay những mảnh đời đang rách nát vì khổ đau, hãy cứ gieo bằng tất cả sự chân thành mà không cần mong cầu ngày hái quả. Bạn biết không, mỗi hành động giúp người, mỗi lời nói ái ngữ của bạn hôm nay chính là một hạt giống lành sẽ nảy mầm thành những cánh rừng đại ngàn che chở cho nhân gian mai sau. Khi bạn gieo yêu thương về muôn lối, bạn không chỉ giúp người khác tìm thấy ánh sáng, mà còn đang tự dệt nên một tấm thảm phước báu trải dài dưới chân mình. Hãy sống như một đóa hoa sen, mọc lên từ bùn lầy nhưng không nhiễm mùi bùn, dùng hương thơm của lòng từ bi để ướp cho cuộc đời thêm đẹp. Hành trình này có thể dài, có thể mệt, nhưng mỗi bước chân bạn đi qua đều sẽ lưu lại dấu ấn của một linh hồn cao thượng, một người được chọn để yêu thương và được yêu thương để cứu giúp muôn người. Cuối cùng, xin cầu chúc cho tất cả quý vị luôn được sống trong ánh sáng hào quang của mười phương chư Phật. Chúc cho tâm Bồ Đề của quý vị luôn kiên cố, thân tâm thường an lạc, và mỗi ngày trôi qua đều là một bước tiến trên con đường tu tập, sửa mình để tìm thấy bến bờ bình an đích thực. Nếu quý vị cảm thấy video này mang lại năng lượng tích cực, hãy cùng gieo duyên lành bằng cách để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật bên dưới video này. Đó không chỉ là lời chào mà còn là một niệm lành để chúng ta cùng cộng hưởng năng lượng bình an cho bản thân và gia đình. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bài học ý nghĩa. Chúng ta sẽ lại gặp nhau trong những bài giảng tiếp theo được phát sóng vào lúc 21 giờ hàng ngày. Một lần nữa,
xin kính chúc quý vị và gia đình một đêm an lành, vạn sự cát tường. Nam Mô A Di Đà Phật.